chào các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách làm một con sâu bằng giấy màu nhé. Đối với con sâu thì hôm trước mình cũng đã làm với các bạn là cách cắt các cái hình tròn, sau đó chúng ta dán lại, đúng không? Nhưng mà hôm nay chị sẽ hướng dẫn cho các bạn cách làm khác nhé. Chúng ta cắt hình tròn như thế này này. Rồi bây giờ đây đã làm được một con sâu như thế này rồi phải cắt sâu hơn nữa.
Rồi bây giờ chị sẽ cắt cái phần thân của nó các bạn.
Rồi chị đã hoàn thành xong một chiều sâu rồi các em.